Đây cũng là cái mảnh đất cũ trước làm nhà như Long ở đây, bây giờ cũng dỡ đi rồi, Long cũng không có ở đây nữa. Thì lát nữa mình sẽ về mình nói chuyện với vợ chồng Duyên, làm cho mình một gian nhà nhỏ ở đây thì mình ở cho nó thoải mái. Mình cũng nghĩ là như vậy, nhưng mà không biết là vợ chồng Duyên có đồng ý làm cho mình ở đây không, hay là vẫn giữ mình ở nhà Duyên. Bây giờ chỗ này nó cũng có sẵn mặt bằng rồi, sẵn dựng lên một gian nhà nhỏ ở đây nữa. Thì mình cũng phát quang cỏ cây ở xung quanh đi là dựng được ngôi nhà lên thôi. Tự nhiên hôm nay trời lại chuyển mưa và lạnh thế nhỉ. Mình cũng đang định đi thu hoạch. Có lẽ mình phải đợi hết mưa mình mới đi được. Vô đây. Có chuyện gì thế anh? Hôm nay trời mưa thì em cứ nghỉ ở nhà đi nhé. Anh lát nữa lại đi tiếp tục đi xin việc. Vâng, hôm nay mưa nên tôi cũng không đi thu hoạch nữa anh ạ. Anh lại không tâm việc làm bảo là thế ạ. Đúng rồi em. Bố đâu rồi em nhỉ? Anh không thấy. Em thấy bố lên vườn phía trên kia rồi anh ạ. Đấy à? Không biết bố lên đó để làm gì nhỉ? Em cũng không biết. Mà anh Xuân này, em thấy anh cũng nghiên cứu việc làm suốt từ hôm qua. Anh đã chọn được công việc phù hợp với anh chưa ạ? Anh vẫn đang tìm hiểu thêm em ạ. Anh vẫn chưa quyết định được đâu. Vậy có gì không hiểu thì anh cứ tới trung tâm đó rồi họ sẽ tư vấn cho anh rõ hơn, rồi anh sẽ có lựa chọn của mình. Thôi thì anh đi làm đây. Mà trời vẫn đang mưa, anh cứ từ từ hãy đi. Em cũng đang nấu ăn sáng rồi, lát nữa anh ăn sáng xong rồi đi cũng không sao nhỉ? Thôi em ạ, anh đi để cho nó kịp giờ. Mà thời tiết này thì cũng mưa lâu đấy nên là cũng khó mà tạnh. Vâng, vậy thì cũng được, anh vào chuẩn bị đồ đi. Vâng. Trời càng ngày mưa càng dày lên. Hôm nay mình lại không đi thu hoạch được rồi. Nhưng mình cũng chỉ mong rằng anh Sung sẽ sớm tìm được việc làm để ổn định cuộc sống. Bây giờ anh ấy cũng bị nghỉ việc ở công ty xây dựng như vậy. Mình thấy anh ấy cũng rất buồn và lo lắng nhiều. Anh đi đây em ạ. Vâng, anh đi cẩn thận nhé, trời mưa đường trơn lắm anh ạ. Anh đi rồi. Con đi làm nào đấy? Vâng, con đang đi xin việc làm. Thế bố đang làm gì ở trên này đấy? Bố cũng đang thu dẹp chỗ này, bố ngắm cái mảnh đất này nó cũng có mặt bằng. Thì tới đây khả năng là các con làm cho bố ra nhà ở đây. Thế bố cứ ở với cả vợ chồng con đi cũng được mà. Dù sao thì con cũng đã ngăn phòng cho bố ở đó rồi. Nhưng mà bố cảm thấy nó cũng không được tiện lắm con ạ. Không vấn đề gì đâu bố ạ. Bố cứ ở đó với cả vợ chồng con. Bố thấy cũng ở dưới nhà con ấy cũng còn một ít vật liệu nữa. Thì nếu như con đồng ý thì bố sẽ dựng đến một ngôi nhà nhỏ ở đây để bố ở con ạ. Vâng bố ạ, nếu mà bố đã nói như vậy rồi thì
vợ chồng con sẽ sắp xếp công việc rồi sẽ làm cho bố một căn nhà ở ngoài này ạ. Ừ. Còn bây giờ thì con cũng xin phép bố để mà con phải ra trung tâm giới thiệu việc làm mà con nhờ họ tư vấn thêm cho con. Rồi thôi con cứ đi. Con thấy Duyên cũng đang nấu ăn sáng đấy, mà bố lựa về cho ăn sáng đấy. Ừ, con đi, bố ở nhà thì bố sẽ thu nhập. Vâng. Thế bố ở nhà thì dọn dẹp cũng cả Duyên dần giúp con nhé. Lát nữa nếu mà con xong công việc thì con sẽ về đây làm cùng bố cho nhanh. Ừ, con cứ đi. Con đi cẩn thận nhá. Dạ. Mùa quá rồi. Có khi mình về lấy cái mũ lên này đội. Thế là Sung cũng đã đồng ý cho mình làm một căn nhà nhỏ ở đây để mình ở rồi. Mà trời mưa quá, mình phải về lấy mũ để mình đội. Con đang làm gì đó? Con đang chuẩn bị nấu ăn sáng bố ạ. Vâng, bố ở đây đi để lát con nấu mì hai bố con mình cùng ăn ạ. Con nấu gần xong chưa con? Con cũng nấu gần xong rồi bố ạ. Mà bố lên trên đó làm gì vậy ạ? Bố ngắm lại cái mảnh đất trước mà Sung làm cho Nong ở ấy. Thì bây giờ bố cũng đang có ý kiến như Sung là làm cho bố một căn nhà nhỏ đấy. Bố cứ ở nhà cùng với con và anh Sung cũng được mà. Sao bố lại phải làm nhà ở trên đó ạ? Bố cũng muốn là vợ chồng con có một không gian riêng thì bố mới nói chuyện với Sung là làm cho bố một gian nhà nhỏ trên đó để bố ở. Nhưng anh Sung cũng đã ngăn một phòng riêng cho bố rồi mà. Sao bố vẫn ngại hay sao ạ? Biết là như vậy, nhưng mà các con đã cho bố về đây ở rồi thì bố cũng rất là vui rồi. Nhưng bố cũng muốn để tạo điều kiện cho các con có một không gian cho nó rộng rãi thoải mái hơn. Nếu bố nói như vậy thì thôi, bố con mình cứ ăn sáng đi, rồi lát nữa con và bố sẽ lên đó dọn dẹp, rồi mình chuẩn bị dựng nhà cho bố nhé. Khi nãy thì bố cũng đã nói chuyện với Sung rồi, Sung cũng đồng ý mà. Vâng, như vậy thì tốt rồi ạ. Ừ. Bố ơi, bố cũng chuẩn bị giúp con mấy cái bát và đũa để bố con mình ăn sáng đi ạ. Ừ. À bố ơi, cái việc bố tới trang trại của con, mẹ con có biết không ạ? Mẹ con có biết mà, bố cũng đã nói chuyện với mẹ con rồi. Vâng, vậy thì mẹ con cũng sẽ yên tâm hơn ạ. Ừ. Bố cũng tiếc rằng là khi mẹ con bán mảnh đất của bố thì bố mẹ cũng không biết dùng cái đồng tiền đó để mua một mảnh đất nhỏ ở ngoài này để mà ở. Mà bây giờ thì bố mẹ cũng lại không có chỗ để mà ở. Thôi không sao đâu bố ạ, chuyện thì cũng đã xảy ra rồi. Tiền mẹ con cũng đã đưa cho cháu trai của bà ấy, mẹ con của anh ấy đi du học rồi.
Bây giờ bố cứ về đây ở cùng với con cũng được. Mẹ con thì ở cùng với anh ấy. Nếu sau này mẹ không ở cùng anh ấy nữa, mẹ tới đây ở cùng với con cũng được ạ. Qua Long nói với chúng ta như vậy thì không biết là Long đã tới gặp cảnh sát cho con gì. Chuyện này thì con cũng không biết được bố ạ. Nhưng con nghĩ rằng nếu anh ấy đến gặp cảnh sát thì chắc chắn cảnh sát cũng sẽ báo lại đến gia đình mình thôi ạ. Bố ăn mì đi ạ. Bố ơi, con thấy anh Sung chắc là cũng đang có dự định là sẽ đi xuất khẩu lao động lên nước ngoài. Mà đi như vậy thì cũng cần một số tiền khá lớn. Bố hỏi mẹ con xem mẹ con bán đất như vậy và cho anh Đô mượn tiền như thế có còn không, cho vợ chồng con vay một ít ạ? Qua thì bố cũng ra nói chuyện với mẹ con hỏi một cái số tiền bán đất của bố. Thì mẹ con cũng nói là đã đưa hết cho cháu trai của mẹ con vay hết rồi. Khả năng là cũng không còn nữa đâu. Vậy là bố. Nhưng chỗ anh Sung hỏi xuất khẩu lao động này cũng mất khoảng 90 triệu. Bây giờ vợ chồng con cũng chỉ có khoảng 30-40 triệu thôi. Nên cũng thiếu khá nhiều bố ạ. Vậy thì xem có chỗ nào vay được thì vợ chồng cứ vay đi. Nhưng bây giờ vợ chồng con cũng vẫn đang nợ tiền ở ngân hàng. Mà người thân thì họ cũng đều khó khăn. Bây giờ vay tiền cũng khó lắm bố ạ. Như vậy. Vâng. Mà lúc nãy thì bố cũng đã nói chuyện với Sung ở bên kia, làm cho bố một căn nhà nhỏ ở đó. Mà bây giờ các con lại đang khó khăn như thế này thì lại thêm gánh nặng cho các con này. Không sao đâu bố ạ. Nếu bố muốn ở một ngôi nhà nhỏ riêng ở trên đó, vợ chồng con cũng có thể làm cho bố được. Bởi vì vợ chồng con thiếu tiền thì cũng thiếu với số lượng nhiều cơ, chứ không phải ít như vậy đâu ạ. Con ạ, dù nhiều hay ít thì các con mà đã làm cho bố thì vẫn phải chi bằng đồng tiền ra để mà làm. Thì trong nhà mình còn một ít vật liệu nữa thì bố cũng đi vào rừng và mới lấy thêm về mà làm cho con cho nó đỡ. Vậy bố cũng muốn làm một ngôi nhà gỗ như thế này thôi ạ? Thôi chuyện này bố cũng không cần phải lo đâu ạ. Lát nữa anh Sung về thì con và anh ấy cũng sẽ bàn bạc lại với nhau và sẽ làm cho bố một ngôi nhà. Nên bố không phải suy nghĩ nhiều đâu. Bố cứ ăn đi ạ. Thưa đồng. Cũng rất là may là ngôi nhà này cũng đã bỏ hoang từ lâu rồi mà mình cũng lại không nghĩ ra. Trước đó mình toàn ngủ ở rìa suối, mình không biết lên đây mà ở. Có lẽ mình phải ở đây một thời gian dài. Mình sẽ làm một cái chội để mình dọn dẹp ở đây cho sạch sẽ, rồi mình sẽ sinh sống ở đây. Mình thấy ngôi nhà này cũng to rộng và kiên cố nữa. Khi nào chủ người ta tới đây, mình sẽ xin họ để họ cho mình ở đây.
cũng ít người đi lại, mình ở đây thì cũng rất là an toàn. Có khi công an cũng không biết mình ở đây và họ tìm tới đây để bắt mình đâu. Bây giờ mình sẽ đi quét sạch sẽ xung quanh đây, mình đợi cho nó sạch. Bây giờ mình thấy những việc làm của mình trước đây thật là ngu ngốc. Giá như mình đừng làm như vậy với mọi người thì bây giờ mình cũng đã được ngồi nói chuyện vui vẻ với tất cả mọi người rồi. Bây giờ mình lại ở đây một mình cũng cảm thấy rất là buồn. Ước gì có một phép màu để cho thời gian quay trở lại như trước đây. Mình sẽ đối xử tốt với tất cả mọi người. Mình ra đây ngồi để sửa lại cái chổi đó rồi mình kết xong. Hay là mình đợi trời tạnh mưa rồi mình tới nhà Duyên để xin lỗi tất cả mọi người. Nhưng mà trước đây mình cũng đã làm rất là nhiều việc sai, cũng đã xin lỗi và hứa rất nhiều rồi. Bây giờ mọi người cũng không tin vào những lời hứa và xin lỗi của mình nữa. Mình phải làm thế nào đây? Mình thấy bố cũng vất vả thật. Vợ của ông ấy bán hết đất và nhà cửa đi, ông ấy cũng không được thừa hưởng cái gì. Nhà bây giờ cũng không còn nữa. Bây giờ lại tới nhà anh Sung để nhờ vạ vào vợ chồng họ. Lúc trước bố cô nói là tới ở gia đình nhà anh Sung thì cũng gây phiền cho gia đình họ. Nhưng tại sao bây giờ bố lại không nói như vậy nữa? Chắc là bố không còn nơi để ở nên bố mới đi ở cùng với anh Sung và Duyên. Bố không còn lý do nào nữa. Mình thấy ngôi nhà này cũng rộng. Mình ở đây một mình cũng rất là buồn. Hay là mình đi đón bố về đây ở cùng mình nhỉ? Không biết bố có đồng ý về đây ở cùng mình không?
cho mình vượt chợ thế nào mà cũng quyết được một lúc nó lại bị tuột, mình phải bật lại đó để nó chắc chắn. Mình thấy công việc đi ăn xin ở chợ cũng được mà, tuy nó có ngại một tí nhưng cũng kiếm được rất là nhiều tiền và cũng rất là nhàn nữa. Nếu mà mình chịu khó đi làm công việc đi ăn xin, mình sẽ tiết kiệm tiền, rồi sau này mình sẽ mua một mảnh đất, mình sẽ đón bố về ở cùng với mình. Dù sao thì bố cũng đối xử với mình rất là tốt, không như gia đình anh Sùng. Mình cũng chỉ mắc lỗi và gây phiền một tí thôi mà cứ đi báo công an tới để bắt mình. Mình thấy cũng được rồi đấy. Mình sẽ quét ở trên này cho nó sạch sẽ hơn. Mình thấy cánh ghế này vẫn còn dùng được, rất là đẹp. Mình sẽ dọn sạch sẽ rồi mình sẽ dùng cái bàn này để mình ăn cơm và uống nước.
trời bây giờ nó cũng vào đông rồi, có lạnh còn ạ. Kèm theo cả mưa hôm nay nữa thì nó càng tăng thêm cái lạnh thêm đấy. Vâng, con cũng thấy vậy đấy bố ạ. Mùa này thì mưa cũng ít thôi, nhưng mà thêm gió nữa sẽ rất lạnh. Anh Sung đến trung tâm giới thiệu việc làm như vậy, con thấy anh ấy mặc ít áo quá. Có lẽ lát nữa về anh ấy cũng sẽ bị lạnh đấy ạ. Khả năng như vậy đấy. Mà hay là lát nữa Sung có về thì con và Sung cũng bàn bạc với nhau xem. Chứ bây giờ mà đi xuất khẩu lao động thì nó cũng xa nhà vất vả lắm con ạ. Mà lại xa các con của Sung nữa. Con cũng biết chuyện này nên anh Sung cũng đang tìm hiểu thôi mà bố. Nhưng mình đi xuất khẩu lao động được thì mình sẽ có thu nhập tốt, công việc tốt và cuộc sống sẽ tốt hơn bố ạ. Mà bố cũng nghĩ rằng là nếu như mà Sung đi xuất khẩu lao động thì đi sang nước người ấy, thì nó cũng xa nhà, không có người thân quen ở đó nữa. Mà khi ốm khi đau ấy, thì không có người chăm sóc ấy, thì bố nghĩ là nó cũng vất vả lắm con ạ. Vâng, chuyện này thì con cũng đã nghĩ tới rồi bố ạ. Nhưng do vì cuộc sống mưu sinh vất vả nên mình cũng phải cố gắng chịu thì thôi ạ. Nếu như mà chịu được thì nó tốt mà. Bố nghĩ rằng là bố về đây ở với các con ấy. Bây giờ các con cũng đang rất là khó khăn, thì lại thêm một gánh nặng nữa cho các con ấy. Bố ơi, bố đừng nghĩ như vậy ạ. Trước đây lúc con được gặp bố thì cũng là lúc con khó khăn nhất. Bố cũng đã cưu mang, giúp đỡ và yêu thương tới con nên con mới có được ngày hôm nay đấy ạ. Con cũng chưa có thời gian để báo đáp lại cho bố nên bố quyết tới đây ở cùng với vợ chồng con và đừng có suy nghĩ gì bố nhé. Bởi vì trời nó cũng đang tạnh mưa thì mình cũng tranh thủ làm đi, sợ nó lại mưa vậy. Chỗ đất này lâu ngày mình không ở tới, cỏ cũng mọc nhiều quá bố nhỉ. Rồi.
làm đi nhá, bố về bố lấy cái chén đi rồi không bỏ lên đi. Vâng ạ. Mình nghĩ thấy bố bây giờ cũng vất vả quá. Bây giờ nhà cũng không có để ở. Mẹ lại bán được bao nhiêu tiền đất, mẹ lại cho cháu trai mẹ vay hết rồi. Ngôi nhà ở ngoài thị trấn, anh Sông cũng đã cho người khác thuê rồi. Sau này nếu mình sẽ hất lợ và hết hạn họ trả lại nhà, mình sẽ bảo anh Sông đón bố về đó để chăm sóc bố. Như vậy thì cuộc sống của bố sẽ đỡ vất vả hơn. Đấy rồi, em làm đến đâu rồi? Anh về rồi à? Em mới phát quang được chút cỏ thôi anh ạ. Em cứ để đó đi. Đi về nhà anh có chút chuyện muốn nói với em. Vâng. Anh cứ về trước đi, lát nữa em đi bộ về sau ạ. Ờ. Bố nghỉ tay một lát đi ạ. Con có chuyện này muốn nói với bố. Đi, con mời bố vào trong nhà đi ạ. Thời tiết bây giờ đến mùa đông rồi, nó cũng lạnh quá bố nhỉ. Bố bây giờ làm đến đâu rồi ạ? Bây giờ cũng đang cái cỏ, bố về lấy sẵn xúc luôn. Vâng. Bố tốt đấy. Con đi về có những cái sách gì đây con? Dạ bố ơi, đây là sách học tiếng Hàn bố ạ. Thì hôm nay thì con cũng đến trung tâm giới thiệu việc làm ấy, thì họ cũng đã giới thiệu cho con với một số quốc gia, nhưng mà con sẽ chọn đất nước Hàn Quốc, thì con sẽ tới đó để xuất khẩu lao động ạ. Vậy à? Vâng. Nhưng mà điều trước tiên thì con vẫn phải học tiếng đã, xong sau đó thi thì mới đi được, chứ chưa đi được ngay đâu ạ. Vậy thì chi phí học tiếng Hàn này và xuất cảnh sang bên đó thì hết nhiều tiền không con? Thì trước mắt thì đi học thì sẽ được dạy miễn phí bố ạ. Còn lại đến khi mà mình thi đỗ rồi mình xuất cảnh sang bên đó thì chi phí hết khoảng 70 triệu. Vậy à? Vâng. Anh Sung này, thì anh đã định hướng được công việc của anh chưa ạ? Anh cũng định hướng được rồi đấy em ạ. Anh sẽ cố gắng học tiếng Hàn và sẽ đi xuất khẩu lao động ở bên Hàn Quốc. Vậy ạ? Đây, em cứ tham khảo đấy. Đây là quyển sách học tiếng. Quyển sách dày như vậy mà anh cũng phải học hết ạ? Đúng rồi đấy em. Đây là quyển sách học chữ Hàn Quốc hả anh? Em thấy sao chữ của họ khác với của mình quá. Như vậy thì sẽ học như thế nào đây? Anh cũng thấy như vậy đây em ạ. Nhưng mà mỗi quốc gia có một cách viết chữ khác nhau mà. Vâng, nhưng em nghĩ chữ khác nhiều so với chữ của chúng mình, như thế chắc là cũng sẽ khó học đấy anh ạ. Thì anh cũng đang lo lắng về khoản học chữ đây em ạ. Em cũng thấy như vậy đây anh ạ. Nhưng mà không sao em ạ, ở đó cũng đã có giáo viên rồi, thì họ sẽ dạy cho mình thôi. Vâng. Bố nhìn xem chữ của người Hàn Quốc như thế này bố có hiểu gì không ạ? Bố chịu, bố chả biết nó như thế nào. Em thấy như vậy cũng khó học đấy anh ạ. Dù có khó khăn đến đâu thì mình cũng phải cố gắng để học để còn phát triển sự nghiệp của mình chứ em. Mình không thể bỏ cuộc được. Vâng, anh nói như vậy em thấy yên tâm rồi. Mà anh cũng đang lo lắng là sau khi học xong thì anh vẫn đang
lo lắng với cái khoản tiền đấy mà anh xuất cảnh nữa. Thế xuất cảnh sang bên Hàn Quốc hết nhiều tiền không anh? Lúc nay anh cũng nói với em rồi, 70 triệu đấy. 70 triệu cả. Bố này, con cũng có chuyện này muốn hỏi với bố có được không ạ? Chuyện gì con cứ nói đi. Thật ra thì con cũng đang có hướng tới là đi học tiếng Hàn và xuất khẩu lao động bên đó, nhưng mà con đang lo với cái khoản tiền. Như lần trước thì bố mẹ cũng bán mảnh đất ở trong miền Nam đấy, thì bố mẹ có còn không ạ? Thì để cho vợ chồng con vay đến một chút, là con lấy vốn con đi học và làm giấy tờ xuất cảnh ạ. Bố cũng đã nói chuyện với Duyên rồi, là cái số tiền mà mẹ bán mảnh đất của bố thì hiện giờ thì là mẹ con cũng đã cho cháu của mẹ con vay mất rồi. Vay hết là bố. Ừ. Mà thôi bố ạ, nếu mà bố mẹ mà không còn tiền nữa thì cũng không sao, thì để con sẽ sắp xếp và đi vay chỗ khác để con đầu tư vào công việc học và xuất khẩu lao động của con. Thôi, con đã quyết định như vậy rồi thì con cũng cố gắng đi vay chỗ khác đi. Vâng ạ. Anh Sung này, thế khi nào anh mới bắt đầu học tiếng Hàn vậy ạ? Lúc anh ở đó thì anh cũng hỏi giáo viên ở đó rồi, thì họ cũng nói là đầu tuần thì sẽ bắt đầu công việc học ạ. Vâng. Anh đi học tiếng Hàn thì anh học cả tuần hay là học chia thành theo buổi ạ? Anh thấy giáo viên ở đó tư vấn cho anh là mình đi học từ thứ hai đến thứ sáu, thứ bảy chủ nhật thì được nghỉ em ạ. Nhưng mà họ cũng chia ra nhiều lớp để học lắm đấy. Vâng. Vậy thì học như thế cũng hơi nhiều so với anh. Như vậy thì anh có thời gian ở nhà không ạ? Anh có chứ em. Mỗi một buổi đi học thì hết 4 tiếng thôi. Còn trong thời gian đó thì anh vẫn có thể làm việc ở bên ngoài và có thể sắp xếp đi thu hoạch cùng với em, hoặc là làm công việc phụ ở bên ngoài nữa, để cần chúng ta cần phải trang trải cuộc sống hàng ngày nữa chứ. Vâng, như vậy thì cũng tốt anh ạ. Như thế anh mới có thời gian để học và ôn bài nha. Sung ơi, bố thấy cái chữ này bố nhìn bố không hiểu nó như thế nào cả. Vâng bố ạ, bởi vì đây là chữ của Hàn Quốc mà, khác với cả chữ của Việt Nam của chúng ta chứ. Chính vì vậy thì mình mới phải đi học ở các trường lớp mà. Như này khó thế này liệu con có học được không? Thì con cũng phải cố gắng để học, để còn phải đi làm chứ bố. Đây này, bố thấy chữ nó ngoằn vèo thế này thì bố cũng không hiểu nó như thế nào cả. Không sao đâu bố ạ, mình phải đi học thì giáo viên họ dạy mình mới biết được chứ. Còn bây giờ mình nhìn vào đây thì cũng không thể hiểu được đâu ạ. Vậy à? Mà ở bên đất nước Hàn Quốc rồi họ có giống bên mình không nhỉ? Thế con sang bên đó thì con chọn công việc gì? Thật ra thì con cũng chưa được sang bên Hàn Quốc bố ạ, nên là con cũng rất là bỡ ngỡ. Với lại con hiện tại công việc của mình con đang làm ở công trường xây dựng ấy, chắc là con sẽ đi theo hướng sang bên đó để làm bên công trường xây dựng thôi bố ạ. Nếu con chọn được thì công việc đó thì cũng được. Vâng. Em nghĩ rằng công việc đó anh cũng đã làm quen rồi, thì sang đó chắc là cũng không gây khó khăn gì đối với anh đâu. Quan trọng bây giờ là anh cứ học tiếng cho tốt vào, để sang đó còn nói chuyện với họ cho dễ dàng hơn anh ạ. Nhưng mà anh thấy chữ cũng khó đọc lắm em ạ. Khó thì mình mới phải cố gắng anh ạ. Bởi vì bây giờ mình cũng mới mà, Vâng. cũng cần phải đến giáo viên dạy chứ. Thôi bây giờ con đã quyết định như vậy rồi thì cũng có sách họ đã phát cho con đây rồi, thì con cứ ở đây mà con tham khảo mà con học tiếng. Bây giờ bố và Duyên cũng tiếp tục làm công việc. Vâng. Thì anh cứ ở đây rồi đọc xem quyển sách này họ viết gì, đọc dần đi cho quen anh ạ. Em và bố sẽ lên kia tiếp tục dọn dẹp. Thế bố với cả Duyên cứ lên đó dần đi, để con sẽ tham khảo qua, sau đó thì con sẽ lên đó làm cùng với bố và Duyên. Được.
Thế giờ này. Dạ. Bây giờ Sung cũng đi xuất cảnh lao động sang nước ngoài, bố cũng không giúp gì cho Sung nữa. Bố cũng rất là áy náy. Không sao đâu bố ạ, mình cũng không giúp được gì cho anh ấy, nhưng quan trọng là tinh thần, mình hãy động viên anh ấy cố gắng là được rồi. Bố cũng như vậy nhưng mà bố rất là áy náy đấy. Không sao đâu bố ạ, bố đừng có nghĩ nhiều. Anh Sung cũng đã quyết định như vậy rồi thì mình cũng phải động viên anh ấy thôi. Thôi, con với bố lên kia dọn dẹp nhà cho xong đi ạ. Để cho Sung ở đấy tham khảo thôi. Dạ.